Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi chia nhau ra tác chiến, Long Hạo Thần cùng các thành viên của đội mình đã có những màn combat cực cháy với đám ma tộc. Trong hành trình tiếp theo đi hoàn thành nhiệm vụ, bọn họ đã đặt chân đến đầm lầy Tử Vong Thâm Uyên. Nghe nói, già ma thần An Độ Mạ Lý ở trong Thâm Uyên đầm lầy tìm kiếm thứ gì đó quý hiếm nên Long Hạo Thần quyết định sẽ đến đây thử vận may. Rất nhanh, một hàng 7 người lại thêm vào 2 thánh vệ bước nhanh đi tới biên giới đầm lầy. Càng tới gần trung tâm, mặt đất dưới chân họ càng mềm. Ngay lúc này, thánh vệ số 11 hiện ra tác dụng cực lớn, từng luồng khí đông lạnh dễ dàng rơi xuống đất, nước trong đầm lầy đông lại thành băng, chống đỡ thân thể mọi người. Cũng tại đây, sương mù dày đặc khiến tầm nhìn ai nấy đều bị hạn chế. Càng tiến vào sâu, cả đám lại gặp càng nhiều vật cản. Đáng nói là trên đường đi xuyên qua rừng cây rậm rạp thì họ lại bất ngờ đặt chân đến một vùng đất quang đãng. Lúc này, đập vào mắt mọi người là từng đóa hoa trông rất lớn. Thân thể khổng lồ của chúng khẽ đung đưa trong khói độc. Đối mặt tình huống quái dị như vậy, Long Hạo Thần đi lên trước mở đường. Hiển nhiên khi lại gần đóa hoa ở phạm vi nhất định thì nó đã liền há cái miệng rộng ở nhụy hoa ra tấn công mọi người. Long Hạo Thần khó khăn lắm mới có thể thoát khỏi sự tấn công của đám hoa này. Bởi thế, hắn kêu đồng bạn lập tức rút lui khỏi phạm vi chớp mắt. Đúng lúc ấy, Hạo Nguyệt xuất hiện, nó liền kêu Long Hạo Thần để nó ra tay. Tốc độ của Hạo Nguyệt tăng nhanh không ngừng nuốt lấy khí độc trước mắt. Thân hình khổng lồ chiều dài hơn 10 mét, thậm chí dựng thẳng, có thể thấy rõ, vảy trên người Hạo Nguyệt phủ lên một tầng sáng hồng, cơ thể nó bắt đầu bành trướng, linh lực nồng đậm không ngừng từ người nó khuếch tán ra. Thấy vậy, thánh vệ số 11 lên tiếng giải thích. Chủ nhân, đây là ma quỷ thực thân hoa, là một ma thú thực vật cực khủng bố. Mỗi một ma quỷ thực nhân hoa đều tương đương với ma thú cấp 6 bình thường. Ma quỷ thực nhân hoa chỗ kinh khủng nhất chính là khói độc, tên là mê thần khói độc. Cho dù là cường giả mạnh cỡ nào, một khi bị khói độc mê hoặc sẽ đi vào ma quỷ thực nhân hoa mặc nó cắn nuốt. Và rất nhanh, dưới lực cắn nuốt mạnh mẽ của Hạo Nguyệt thì rốt cuộc đám Long Hạo Thần cũng an toàn tiến lên phía trước. Tuy nhiên lần này họ lại gặp phiền phức lớn khi tiến nhập vào phạm vi của vua Cứ Kình. Chỉ thấy đám cá có bộ răng sắc nhọn và khuôn mặt hung dữ tấn công mọi người. Hơn nữa, trên người mỗi một quái ngư đều tản ra linh lực sắc bén. Loại linh lực này trước giờ Long Hạo Thần chưa từng thấy, tuyệt không phải là ma thú cá thủy thuộc tính có được. Thoạt nhìn có thể nhận ra chúng có một ít giữa phong thuộc tính và không gian thuộc tính, hoặc là nói hỗn hợp cả hai. Khi đám quái ngư xông ra, rõ ràng là linh lực phong thuộc tính thúc đẩy, nhưng răng cưa lại tản ra không gian thuộc tính. Chính vì vậy nên lực công kích của nó mới mạnh đến thế, đây chính là vết cắt không gian. Hai đại thánh vệ vừa liếc mắt, gần như đồng thanh nói ra một cái tên mọi người cực xa lạ. Cứ Kình, không ngờ lại là Cứ Kình, chẳng phải chúng đã sớm tuyệt chủng rồi sao? Hai vị thánh vệ có cường giả chi hồn này gần như không có cảm xúc, nhưng lúc này đều lộ ra chấn kinh. Thấy vậy, Long Hạo Thần hỏi, Cứ Kình là cái gì? Thánh vệ số 11 thanh âm rõ ràng, có phần sợ hãi vang lên. Đó là một ma thú rất khủng bố, sức chiến đấu riêng của mỗi cá thể đã là cực kỳ mạnh. Không nói quá, nhưng chúng tương đương với ma thú cấp 8, hơn nữa còn là quân cư, lực phá hoại của đám thủy quái này hết sức khủng bố. Loại ma thú này có thể lên bờ lẫn bơi dưới nước, nhược điểm lớn nhất là không biết bay, nhưng lực công kích ẩn núp rất mạnh. Cho dù là ma thú và nhân loại biết bay, khi gặp phải chúng nó mà không kịp bay lên thì rất có thể bị cắn xé. Thời viễn cổ, loại ma thú này từng xưng bá một thời, sau đó gặp phải thiên địch Long tộc mới mai một. Không nghĩ đến giờ còn có thể gặp lại chúng. Ở thời chúng ta cần xem trong sách cổ mới thấy được. Long Hạo Thần hít ngụm khí lạnh, khó trách đám quái vật này khủng bố đến thế. Thì ra là ma thú cấp 8, hơn 100 ma thú cấp 8. Nếu chúng nó biết bay, lựa chọn duy nhất của mình chính là dẫn theo đồng bạn lập tức trốn vào giai điệu vĩnh hằng. Nếu không, có thêm gấp đôi sức người cũng không đủ cho chúng nó cắn. Vừa nghĩ đến đây, sự xuất hiện bất ngờ của vua Cứ Kình làm cả đám kinh hãi. Hết cách, Long Hạo Thần chỉ có thể đưa đồng bạn vào tháp vĩnh hằng. Khi đã có mặt ở tầng 1 của tháp, mỗi người đều có cảm giác nhẹ nhõm, nhưng hiển nhiên bọn họ rất có hứng thú với đám cá này. Bởi vậy, liền ngồi lại lên kế hoạch để thu thập chúng. Đến đây thì cũng hết tập 105 Thần Ấn Vương Tọa. Hiện, nhà sản xuất đã cập nhật số tập từ 104 lên 156 tập nên chúng ta hãy cùng chờ đón những màn combat mãn nhãn trong thời gian tới nha. Đừng quên ấn đăng ký kênh để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!